Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Siêu xe luôn là mơ ước của nhiều người, nhưng không phải ai cũng có thể chạm tới được. Chính vì thế mà hình ảnh những chiếc siêu xe tốc độ cao, những chiếc xe sáng bóng lộn thường được quý trọng đặt vào những gara sạch sẽ, sang trọng đã quá độ quen thuộc với chúng ta. Trái ngược lại, hình ảnh những chiếc siêu xe hay xe siêu sang trị giá hàng tỷ đồng, thậm chí là những chiếc xe từng là huyền thoại một thời, nhưng lại có một số phận hẩm hiu, không được chủ nhân sủng ái như những người anh em khác. Chúng bị vứt bỏ theo cách không thể tin nổi, khiến không ít người mê xe tiếc nuối. Trong video hôm nay, khó tin những siêu xe đắt đỏ nhất, bị chủ nhân vứt bỏ đáng tiếc nhất thế giới sẽ đưa chúng ta khám phá những siêu xe bị vứt bỏ là những thương hiệu nào, giá trị của chúng ra sao nhé. 6. Mazda MX-5 Miata. Được phát triển dựa trên cơ sở là chiếc Lotus Elan của Anh, MX-5 NA lần đầu tiên được ra mắt công chúng tại triển lãm ô tô Chicago năm 1989 và ngay lập tức nó đã nhận được sự quan tâm của người xem. Tính đến năm 2019, Mazda MX-5 Miata đã bán được hơn 1 triệu chiếc trên toàn thế giới. Qua đó trở thành mẫu xe mui trần 2 chỗ ngồi ăn khách nhất trong lịch sử. Tuy nhiên, thay vì được nâng niu từ chủ sở hữu, người ta đã phát hiện hàng loạt mẫu xe Mazda MX-5 Miata bị bỏ quên trong khuôn viên đường Atlanta. Nơi này từng là trường đua Skip Barber và trưng bày những chiếc xe đua hãng Flick. Điều này khiến nhiều người không khỏi xót xa cho chiếc xe của năm được giải thưởng World Car Award bình chọn vào năm 2016. Đây được xem là nỗi đau của dòng xe này đến thời điểm hiện tại. Mẫu xe thể thao mui trần của Mazda từng được sử dụng trong một loạt cuộc đua tranh cúp MX-5, nay bị bỏ hoang hàng loạt. Nguyên nhân là bởi công ty Skip Barber tại Ross, Atlanta tuyên bố phá sản. Nhiều chiếc xe đã được bán tại cuộc đấu giá tài sản phá sản. Số còn lại dần bị lãng quên và trong đó có những chiếc Mazda MX-5 Miata không may mắn. 5. 20 siêu xe sang bị vứt bỏ trong khu vườn ở Mỹ. Bạn sẽ chẳng thể tin nổi rằng cả một bộ sưu tập đến 20 chiếc siêu xe lại bị bỏ hoang trong một khu vườn ở Mỹ. Số xe không phải buôn lậu, cũng không phải xe hàng thải, mà hoàn toàn là xe mới, được chủ nhân mua về. Tuy nhiên vì nhiều nguyên nhân mà phải phơi mình ngoài bãi đổ không mái che, không người chăm sóc. Có thể như bạn đang tiếc đứt ruột vì sao người ta lại lãng phí như thế. Tuy nhiên cái gì cũng có nguyên nhân của nó. Chủ nhân của bộ sưu tập siêu xe bị bỏ hoang này được cho là một luật sư. Ông đã sưu tập hàng chục chiếc xe thể thao và xe sang châu Âu tới từ Lamborghini, Lotus, Rolls-Royce, Porsche và Ferrari, chiếm số lượng nhiều nhất với ít nhất 13 chiếc đủ loại từ Mondeo, 400 GTE, 308, 328, 348 cho tới chiếc siêu xe đình đám nhất thời đó và giờ đã trở thành biểu tượng cho xe cổ, Ferrari Testarossa. Sau đó vì luật sư mắc bệnh nên đưa toàn bộ số xe gửi vào nhà kho của một người bạn. Nhưng vì không kịp trả tiền thuê kho, người bạn đã quẳng toàn bộ siêu xe ra vườn dại nắng dầm sương cả năm trời. Kết cuộc, người thân của vị luật sư đã bán toàn bộ số xe Ferrari cho một cơ sở phục hồi xe cũ. Mặc dù cái kết không mấy vui vẻ, nhưng dù sao số siêu xe còn lại cũng đã được bán và chúng sẽ được phục hồi. 4. Hơn 200 chiếc siêu xe tại thành đô Trung Quốc. Cứ nghĩ rằng chỉ ở Dubai người ta mới vứt siêu xe lăn lóc không thèm sờ tới. Ai ngờ ở Trung Quốc cũng có những bãi xe hoang hạng sang với sự hiện diện của hàng loạt xe hơi đắt tiền nằm phủ bụi giữa đám cỏ dại. Kỳ thực cũng giống như biết bao nấm mồ tập thể dành cho xe ô tô ở đất nước đông dân nhất thế giới. Bãi đất trống cỏ cây mọc tùm là nơi an nghỉ cuối cùng của hơn 200 chiếc xe đủ loại hình thù, màu sắc và thương hiệu. Tuy nhiên tại đây ngoài những chiếc xe cũ nát, xấu xí, còn có sự hiện diện của rất nhiều chiếc xe hạng sang với vẻ bề ngoài vẫn còn nguyên vẹn. Đáng tiếc nhất là hai chiếc Bentley này, trông chúng vẫn còn khá mới phải không nào? Ước tính mỗi chiếc có giá hơn 10 tỷ đồng. Nếu về Việt Nam, con số đội lên ít nhất phải hơn 30 tỷ. Nhưng chẳng hiểu vì sao chủ nhân của nó lại đành bỏ cả tài sản như thế. Theo cảnh sát, những chiếc xe sang nói trên đều chưa được lắp biển kiểm soát, đa phần trong đó đều từng có liên quan đến một vụ án nào đó. Bởi thủ tục nhận lại xe khá phức tạp nên nhiều người đã thẳng tay vứt bỏ những cục sắt đáng giá cả đống tiền ấy và không thèm quay đầu nhìn lại. 3. Honda NSX. Đối với những người yêu thích dòng xe JDM, xe nội địa Nhật, Honda NSX là mẫu xe mang tính biểu tượng. Trong khi đa số các mẫu xe JDM đều được đưa ra quốc tế, thì Honda NSX Tri-R chưa bao giờ ra khỏi biên giới Nhật Bản. Phải đến gần 30 năm sau, một chiếc NSX Tri-R 1993 mới xuất hiện tại Mỹ. Honda chỉ sản xuất 483 chiếc, cho thị trường nội địa từ năm 1992 đến 1995. Với số lượng hạn chế và tuổi đời hơn 20 năm, chiếc NSX Tri-R thế hệ này được xem là siêu phẩm hàng hiếm.
Dù chưa từng xuất ngoại, thế nhưng một chiếc Honda NSX được đổ lên rất nhiều chi tiết, lại được tìm thấy tại một khu rừng rậm gần Petersburg, Nga. Không rõ nguyên nhân khi nó bị vứt tại đây, nhưng có một vấn đề đặt ra là nó chưa bao giờ được bán ở Nga. Vậy thì nó từ đâu ra? Nhiều người cho rằng những tay buôn xe kỳ cựu đã mang nó sang đây, và sau 14 năm dầm mưa dãi nắng, thì chủ nhân của nó cũng đã ngó ngàng tới và quyết định hồi sinh nó. Trông vẫn rất bảnh đúng không nào? Honda NSX chưa phải là điều kỳ lạ duy nhất. Ở giữa sa mạc Tucson, Arizona, Mỹ cũng có một xe tương tự như vậy. Ferrari 166mm Barchetta được công nhận như huyền thoại trong dòng xe thể thao. Siêu phẩm của hãng xe Italia chỉ sản xuất 25 chiếc trên toàn thế giới. Đây cũng là dòng xe đua đầu tiên được hãng siêu xe Ferrari sản xuất, tạo ra tiếng vang và nhiều sự thu hút từ khi ra mắt. Mặc dù phần lớn trong số 25 chiếc này đều được dự đem trưng bày, bảo quản cẩn thận trong các viện bảo tàng hoặc các bộ sưu tập cá nhân, thì một trong số đó bị chủ nhân bỏ rơi giữa sa mạc, khiến nhiều tay chơi xe cổ nhưng mà thèm khát. Hai, Ferrari Enzo, sân bay Dubai. Phần lớn các thành phố lớn trên thế giới gặp những vấn đề phổ biến như thất nghiệp, tắc đường, ô nhiễm không khí, nhưng Dubai lại có rắc rối riêng, xe sang bị bỏ rơi nhiều vô kể. Trên đường phố Dubai, đặc biệt là những ở bãi đỗ xe của sân bay, bạn dễ dàng bắt gặp không ít những siêu xe mang nhãn hiệu Porsche, Ferrari và Mercedes-Benz trong tình trạng vắng chủ. Dạo một vòng quanh những chiếc xe bị bỏ rơi, bạn có thể thấy cả siêu xe Ferrari Enzo có giá 1,3 triệu đô la Mỹ, hơn 31 tỷ đồng. Thật là hoang phí đúng không nào? Siêu phẩm Ferrari Enzo nằm phủ bụi trắng xóa ở sân bay Dubai, từng khiến dân chơi xe sốc toàn tập khi kẻ ăn không hết, người lần chạy ra. Trên thế giới chỉ có 399 chiếc Ferrari Enzo được sản xuất. Xe có động cơ 6 lít và tốc độ tối đa là 350 km/h. Cùng với đó, nhiều chiếc siêu xe cũng rơi vào tình trạng tương tự, bị chủ nhân của mình thẳng tay vứt bỏ ở sân bay Dubai, chẳng thèm đói hoài như Jaguar X220, Honda NSX giá 1 triệu đô la Mỹ. Các siêu xe này đều thuộc sở của những công dân Anh đang sống và làm việc ở Dubai. Và với mức độ giàu có của mình thì họ cũng chẳng cần bận tâm đến việc bán xe để lấy chút vốn. Một, Ferrari và Lamborghini. Nếu như ở Việt Nam, những siêu xe thuộc hai thương hiệu người Trump và bò vàng luôn được những chủ nhân của mình nâng niu, thì ở Dubai có vẻ như hoàn toàn ngược lại. Đơn giản chỉ cần chơi xước hay gặp đôi chút vấn đề, chúng sẽ bị quăng đi mà chẳng cần suy nghĩ. Có dịp ghé thăm một nghĩa địa xe hơi ở Dubai, nơi không bao giờ thiếu những siêu xe đắt tiền, bị vứt bỏ do không lành lặn. Thậm chí là cả những chiếc xe còn như mới, chẳng hạn như chiếc Ferrari California T2015 này. Hoàn toàn không có hư hỏng, nhưng chẳng hiểu vì sao nó lại ở đây. Để có thể sở hữu một mẫu xe mới, bạn sẽ tốn chừng 12 tỷ đồng. Còn với một chiếc Ferrari 612 Skeletor 2006, nội thất bên trong gần như nguyên vẹn, thậm chí bạn có thể tìm được tiền mà chủ nhân của nó còn bỏ sót bên trong. Vậy bạn có thắc mắc điều gì đã khiến chủ nhân của nó bỏ của chạy lấy người không? Ngoài thương hiệu Ferrari, những con bò vàng thượng hạng bị thất sủng cũng được cho vào đây, phần lớn chúng chẳng còn nguyên vẹn, có thể kể đến chiếc Lamborghini Huracan 2015. Nếu như chiếc Lamborghini Huracan 2015 xanh cốm của Phan Thành trở thành niềm ao ước của bao nhiêu người, thì chiếc Lamborghini Huracan 2015 nằm ở nghĩa địa này lại tang thương hơn. Các bộ phận gần như không còn nguyên vẹn và có vẻ nó đã bị vứt ở đây từ rất lâu. Thông thường ở Việt Nam, một chiếc Lamborghini Huracan 2015 sẽ có giá từ 13 đến 15 tỷ đồng. Nhưng với sự hư hỏng kiểu này thì chủ nhân của nó thà vứt đi còn hơn bận bịu cứu chữa cho nó. Video đến đây là kết thúc. Mọi ý kiến của bạn hãy comment trong phần bình luận nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.